Tử vi, một bộ môn tư vấn tâm linh dựa trên ngày sinh, đã tồn tại hàng nghìn năm xuyên suốt lịch sử phát triển của nhân loại và vẫn là một chủ đề gây tranh cãi. Đến ngày nay, khi nhắc đến tử vi, nhiều người đồng ý rằng đó là một bộ môn bói toán, mê tín và không có cơ sở khoa học. Tuy nhiên, có những người khác lại cho rằng tử vi có thể mang lại lợi ích cho con người, có thể giúp cho mỗi người hiểu được tính cách của bản thân, đưa ra những quyết định đúng đắn và cân bằng cuộc sống. Vậy, sự thật đằng sau bộ môn tư vấn tâm linh này là như thế nào? Hay thực chất nó chỉ là một loại hình lừa gạt mê tín dị đoan không hơn không kém? Hôm nay, chúng ta đứng ở góc nhìn thú vị hơn để nhận định về tử vi, nhìn nhận nó như một bộ môn khoa học, tìm hiểu sự hình thành và quy luật vận hành của nó. Xin chào các bạn đến với SDU Discovery, đến với câu chuyện về tử vi, bộ môn khoa học ngàn năm lịch sử. Tử vi thật ra là một môn khoa học cổ xưa, bắt nguồn từ Trung Hoa hay còn gọi là tử vi Đông Phương và đã tồn tại từ rất lâu đời. Theo sử Việt Đại Nam Nhất Thống Chí, nhà bác học Lê Quý Đôn đã từng nghiên cứu rất kỹ về tử vi. Sau đó, Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng đã tiếp tục nghiên cứu tử vi dựa trên quyển Lục Thập Qua Giáp Lục Mệnh bản chữ Nôm. Và cho đến ngày nay, rất nhiều học giả đã nghiên cứu và bổ sung thêm vào kho tàng kinh nghiệm của tử vi, làm cho nó trở nên phong phú, tinh tế và hấp dẫn hơn. Ở Việt Nam, tử vi đã phát triển và trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống tâm linh người Việt. Tuy nhiên, điều đáng lưu ý ở đây là tử vi khác với việc xem bói toán. Những người nghiên cứu về tử vi đều phân biệt rõ ràng điều này và coi tử vi là một môn khoa học có cơ sở chắc chắn và đáng tin cậy. Bất chấp sự lạm dụng của một số người, nó vẫn là môn học có giá trị đáng kể trong nghiên cứu về tâm linh và con người. Tử vi được coi là một lĩnh vực dự đoán khoa học hay còn gọi là nhân trắc học, với những quy tắc và lập luận logic riêng. Tuy nhiên, nếu nhìn từ góc độ khách quan, các kết quả tử vi nhận định về con người và đời sống con người đều tuân theo những quy tắc chặt chẽ, dễ hiểu và có khả năng kiểm chứng. Mặc dù có những tranh cãi và những quan điểm khác nhau về các trường phái, thực tế không thể phủ nhận rằng tử vi là một bộ môn có cơ sở khoa học và có khả năng dự đoán những khía cạnh liên quan đến từng cá nhân con người. Tuy nhiên, ta cần phải phân biệt rõ ràng giữa tử vi Đông Phương và tử vi Tây Phương. Dù cùng chung tên gọi, hai loại tử vi này lại khác nhau ở cơ bản. Tử vi Tây Phương hay còn gọi là horoscope tập trung đơn thuần vào 12 chòm sao và những cung hoàng đạo tương ứng, tập trung nhiều hơn vào thiên văn học. Trong khi đó, tử vi Đông Phương lại rất phức tạp và đòi hỏi sự tìm hiểu kỹ lưỡng hơn, vì bao gồm rất nhiều bộ sao ảnh hưởng, có những quy tắc riêng biệt, cũng như giải thích từng sao trong mỗi cung một cách cụ thể. Đối với tử vi Đông Phương, không chỉ đơn thuần là về thiên văn học của các sao, mà còn là sự kết hợp lý luận và giải thích dựa trên nguyên tắc âm dương ngũ hành, tạo nên những giải đoán chính xác hơn. Để phân biệt tử vi với những môn dự đoán khác, ta có thể nhận thấy rằng tử vi dựa trên 5 yếu tố cơ bản gồm ngày, giờ, tháng, năm sinh và giới tính. Tuy nhiên, để đưa ra những bình giải và nhận định đặc điểm cuộc đời của con người, tử vi còn sử dụng các môn khác như tứ trụ, can chi. Và đặc biệt, tử vi được phát triển theo hướng mã hóa cụ thể các dữ liệu về ngày, giờ sinh vào các tinh tú. Các sao này được sắp xếp và bố trí trình tự theo một quy tắc nhất định tại 12 cung, gồm các cung Mệnh, Phụ Mẫu, Phúc Đức, Điền Trạch, Quan Lộc, Nô Bộc, Thiên Di, Tặc Ách, Tài Bạch, Phu Thê, Huynh Đệ và Tử Tức. Mỗi cung tương ứng với những vấn đề có liên quan đến từng khía cạnh của một con người. Ví dụ như cung Phụ Mẫu nói về cha mẹ, cung Tử Tức nói về đường con cái, cung Tài Bạch nói về tiềm năng và khả năng của người này, hay cung Điền Trạch mô tả về nhà cửa, nơi ở, đất đai. Tử vi có khả năng mô tả tương đối khá nhiều mặt, nhiều khía cạnh trong cuộc đời của mỗi con người, với các mặt khác về cuộc sống của con người đó ở quá khứ, hiện tại và tương lai. Mỗi người đều có một lá số tử vi, từ đó quyết định đến số phận hay định mệnh của họ. Vấn đề này đã gây ra tranh cãi và phản biện trong nhiều ngành khoa học khác nhau, tuy nhiên vẫn chưa có hồi kết. Chúng ta cần nhìn nhận vấn đề này một cách khoa học để hiểu rõ hơn về số phận của mỗi người là như thế nào. Nếu ta cho rằng số phận đã định sẵn và không cần phải cố gắng, thì đó là điều vô lý. Chỉ khi cố gắng, con người mới khám phá ra sứ mệnh thật sự của mình. Vì vậy, việc đánh giá đúng đắn và khách quan về tử vi là rất cần thiết để tránh bị mê tín dị đoan hay lợi dụng tử vi để sa đà vào bói toán vô căn cứ. Vậy, tử vi liệu có đáng tin cậy hay không, phụ thuộc vào cách ta nhìn nhận và đánh giá nó có đúng đắn hay không.
có đáng tin hay không đáng tin là một câu hỏi phức tạp khi đánh giá về tử vi. Trả lời đơn thuần bằng một chữ có hay một chữ không sẽ không đầy đủ và chính xác. Vì vậy, chúng ta cần nhận định tử vi một cách khách quan và đúng đắn để tránh những hiểu lầm và lợi dụng để bói toán không căn cứ. Tử vi là một trong những môn khoa học dự đoán. Tuy nhiên, giống như các dự báo thời tiết, tử vi không phải lúc nào cũng chính xác tuyệt đối, bởi vì tử vi cũng dựa trên những cơ sở lý thuyết về âm dương ngũ hành và những quy tắc riêng để phân tích ra lá số tử vi. Cùng với đó là sự đúc kết kinh nghiệm qua nhiều thế hệ, tử vi cũng có những xác suất đúng sai nhất định. Mặc dù những hạn chế như vậy, tử vi vẫn được coi là một môn khoa học dự đoán quan trọng. Nó được sử dụng rộng rãi trong đời sống hàng ngày, từ việc xác định ngày giờ xuất hành đến các quyết định lớn trong cuộc sống. Bản tổng kết thiên di lịch xuất hành của Khổng Minh, thời Tam Quốc, hay Lý Thời Phong, Đề Đường, hay Lục Thập Qua Giáp của Nguyễn Bỉnh Khiêm là những ví dụ cho thấy giá trị của tử vi trong việc giúp con người có những quyết định đúng đắn. Trong cuộc sống, ta thường nghe những người có kiến thức về tử vi nói đúng về những vấn đề liên quan. Những vấn đề đó không phải quá phức tạp hay đáng ngạc nhiên, bởi chúng được xây dựng dựa trên nhiều lá số tử vi có những đặc điểm giống nhau về giờ và năm sinh. Tuy nhiên, cũng có những nhận định sẽ luận không chính xác, hoặc chỉ đúng với một số người nhất định. Điều này cũng không phải là điều quá bất ngờ, bởi vì có rất nhiều yếu tố khác nhau như ông bà, cha mẹ, anh chị em ruột, môi trường sống tạo nên những điểm khác biệt riêng của từng người. Hơn nữa, cách bình giải và nhận định lá số tử vi cũng phụ thuộc vào nhiều khả năng, kinh nghiệm và bản lĩnh của từng học giả am hiểu về tử vi. Cho đến ngày nay, tử vi vẫn đang được các nhà nghiên cứu phát triển và hoàn thiện lý thuyết để cung cấp những xác suất mới chính xác hơn. Tuy nhiên, chúng ta nên nhìn nhận tử vi như một môn khoa học dự đoán và đánh giá các lời phân tích và bình giải nó một cách khách quan, dựa trên thực tế và chỉ tin những điều đúng đã xảy ra với chúng ta. Thay vì chỉ tập trung vào việc đóng trúng số phận của mình, chúng ta nên quan tâm đến cách tử vi có thể giúp nâng cao chất lượng cuộc sống và mang lại sự thư giãn, giải trí cho tâm hồn. Đó là cách thông minh nhất để áp dụng tử vi, môn khoa học dự đoán vào cuộc sống của chúng ta. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện về tử vi. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong video sau.